Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với Review 5 phút. Mở đầu trailer tập 208, ký ức truyền thừa của sát lục chi vương đã xuất hiện. Khung cảnh heo hút được bao phủ bởi một tầng huyết quang trông vô cùng rùng rợn. Sau khi Đường Tam sử dụng hải thần chi quang mang theo hơi thở tan minh vô tình xua tan đi thần niệm tà ác trong cơ thể sát lục chi vương. Lúc này, ông đã kể lại cho Đường Tam nghe lại quá trình truyền thừa của mình. Năm xưa, vì lời hứa với một người bất thành thần bất quy lai mà ông đã đi khắp đại lục chinh phục con đường tu luyện. Và rồi, sau khi đến sát lục chi đô, ông đã được Tu La Thần lựa chọn làm người kế vị. Tu La Thần cũng đã thừa nhận thực lực cùng năng lực của ông, ban cho ông khảo nghiệm của Tu La Thần. Phải gặp một khảo nghiệm ban đầu rất dễ thông qua, dù sao khi đó ông cũng đạt được thực lực hồn sư cao cấp nhất trong loài người. Nhưng là tại khảo nghiệm kế tiếp, bản thân dần dần bị lạc. Khi đối mặt với huyết hồng cửu đầu biên bức vương, trái tim sát lục chi vương đã bị ác niệm ăn mòn, tà ác chấp niệm từ trong cơ thể ly khai, bản tâm chân chính bị phong tỏa hoàn toàn. Cơ thể cũng vì thế trở thành ký sinh thể của huyết hồng cửu đầu biên bức vương. Từ đó, Tu La Ma Kiếm đã thừa nhận năng lực của ông. Đường Tam nghe đến đây mới hiểu vì sao hải thần tam xoa kích của mình phát động mà thanh kiếm kia vẫn còn nguyên hiện trạng. Thẳng đến vừa rồi, khi tỉnh lại, sát lục chi vương mới hiểu được. Ban đầu, ông tiếp nhận cũng không phải là khảo nghiệm thuần túy của Tu La Thần. Tại trong khảo nghiệm trộn lẫn khí thức hỗn tạp của La Sát Thần. Hiển nhiên là khi La Sát Thần siêu thoát khỏi thế giới này vì không để cho người thừa kế của mình gặp phải sự ngăn cản của Tu La Thần. Cũng chính là bởi vì như vậy, ông mới bị La Sát Thần thần niệm quấy nhiễu, không thể hoàn thành khảo hạch của Tu La Thần, vẫn hoàn toàn lâm vào trong ác niệm, bị không huyết cửu đầu biên bức vương ký sinh. Ngay đến đây, Đường Tam chợt nghĩ ra điều gì đó rồi khách hỏi: "Tiền bối, người mà ngài hẹn ước phải hay không chính là Ba Tái Tây tiền bối?" Sát lục chi vương vốn đã đắm chìm tại kinh lịch mấy năm nay của mình trong thống khổ. Lúc này, nghe được nghi vấn của Đường Tam không nhịn được, sửng sốt một chút. "Người làm sao biết được? Chẳng lẽ nàng có nói qua với ngươi chuyện này sao?" Bí ẩn trong lòng sáng tỏ thông suốt, Đường Tam không trực tiếp trả lời sát lục chi vương mà tay trái trực tiếp xuất ra khảo thiên truy y vũ. Hắn trực tiếp cúi đầu thỉnh an lão gia gia của mình. Đường Thần phía đối diện sớm đã xúc động không nói nên lời. Không ngờ con trai Đường Hạo đã lớn như vậy, không chỉ thể còn đạt được truyền thừa của hải thần, hắn sống đến tận 2 tuổi cũng là hãnh diện một phen nở mày nở mặt rồi. Đường Tam nói qua cho ông nghe về sự tình cha mình cùng Hạo Thiên Tông năm đó bị Vũ Hồn Điệp chém đánh, khiến Đường Thần vô cùng tức giận. Sắc mặt ông biến hóa ngày càng khó coi, thần sắc trên mặt mỗi lần biến hóa làm cho không khí dường như đọng lại, phát ra thanh âm nghiền nát. Giỏi cho một cái võ hồn điện, giỏi cho một thiên đạo lưu. Đường Tam ngỏ ý muốn ông sát phạt chủ trì đại cục cho cha mình, nhưng quang mang trong mắt Đường Thần lại dần dần hạ xuống ảm đạm, thở dài một tiếng lắc đầu thống khổ, nhắm hai mắt lại. Tông môn như thế đúng là phải có trách nhiệm, nhưng ta không thể theo ngươi cùng trở về. Chờ ngươi muốn trở về Hải Thần Điện tiến hành hải thần cửu khảo, ta sẽ chờ ngươi tại nơi đây. Ta nợ Ba Tái Tây quá nhiều, ví dụ như việc không thể hoàn thành ước hẹn với nàng, nhưng ta vẫn muốn đi thăm nàng một chút." Nói rồi, ông đem ra khảo thiên lệnh sao cho Đường Tam rồi rời đi. Lúc này, hắn mới nhớ đến Hồ Liệt Na, đem hải thần chi quang rót vào cơ thể nàng, phần nào giúp Nana khôi phục. Hồ Liệt Na tỉnh dậy, điều đầu tiên nàng hỏi hắn chính là: "Ngươi thật sự đã lấy mạng sát lục chi vương rồi sao?" Đường Tam chỉ nhàn nhạt gật đầu, xem như là vậy đi. Hồ Liệt Na ngơ ngác một hồi lâu, đã lâu không gặp, vậy mà thực lực hắn lại tiến triển nhanh đến như vậy. Nàng dừng lại suy nghĩ, hướng phía hắn mà cúi đầu. "Một lần nữa, cảm ơn người đã cứu ta." Đường Tam phất tay hắn xoay người rời đi, không quên để lại câu nói: "Lần sau gặp mặt, chúng ta chỉ có thể là kẻ thù." Thế nhưng Hồ Liệt Na nói với theo: "Người đi đâu thì đi, ngàn vạn lần không được đến Tinh Đấu Đại Xâm Lâm, sư phụ ta đang dẫn người đi liệp sát hồn thú tại đó." Ngay đến đây, Đường Tam đem theo Tiểu Vũ ra nói cho nàng một chút tình hình, rồi cả hai nhanh chóng đi đến Tinh Đấu Đại Xâm Lâm. Khi đến nơi, bằng vào ký ức truyền thừa từ Lâm Ngân Hoàng, cả hai biết được rằng Tấn Minh bị quỷ đấu la lấy mạng liền vô cùng khẩn trương. Nguy cơ tính mạng của hai đại thần thú Đại Minh và Nhị Minh là rất lớn. Bỉ Đông tự mình dẫn theo 5 vị trưởng lão, ngoài mục tiêu là Thái Thản Cự Viên và Thiên Thanh Nghiêu Mãng Gia thì không còn lý do nào thuyết phục hơn nữa. Nghĩ đến đây, Đường Tam cùng Tiểu Vũ nhanh chóng tiến sâu vào bên trong Tinh Đấu Đại Xâm Lâm. Đến đây thì hết tập 208 Đấu La Đại Lục rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.